Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh in với nước cốt dừa nè, theo cái kiểu miền Tây. Bánh in mềm xốp, trắng bóc luôn. Với nhân khoai môn và nhân đậu xanh thì mình làm hai loại nhân luôn. Các bạn thích loại nào thì có thể lựa chọn. Bánh xốp mềm và mình ăn được trong vòng 1 tuần lễ nha, vì có nước cốt dừa đó. Rồi bây giờ thì mời các bạn mình cùng thực hiện luôn nè. Đầu tiên thì mình chuẩn bị phần nước cốt dừa. Mình có là 200ml nước cốt dừa là khoảng 1 chén vậy nè. Và 1 phần đường luôn là 200g luôn ha. Muối, vani. Thì thích vani thì các bạn dùng. Còn không thích thì mình dùng lá dứa cũng được. Rồi bây giờ mình cho 1 chén đường vô. Phần muối cho vô luôn. 1 chén nước cốt dừa. Nước cốt dừa càng đặc thì bánh càng ngon. Khuấy sơ cái nha. Thì cái nước cốt dừa này là mình dùng cái nước cốt dừa ép. Các bạn dùng nước cốt dừa lon cũng được nữa. Bây giờ mình sẽ bắt lên bếp nấu. Nấu cho hỗn hợp này sôi bùng lên. Các bạn để hạ lửa nhỏ, mình để khoảng 3 phút nữa là được rồi. Đừng có để lâu quá. Đây là cái cách nấu với nước cốt dừa. Còn nếu các bạn nấu với nước lọc thì mình nấu khoảng 5 đến 10 phút nha. Và bây giờ hỗn hợp nó sệt vậy nè. Vì nước cốt dừa của mình nó đặc cho nên là mình nấu 3 phút thôi. Sẽ khuấy bằng cái đồ đánh trứng, hoặc là các bạn khuấy bằng cái phới lòng cũng được nữa. Khuấy một chút cho nó đặc lại là được rồi. Đây, hỗn hợp của mình nó sẽ sệt hơn. Mình làm vậy thì bánh in nó xốp mềm nha. Rồi bây giờ mình cho vani vô. Đợi cho cái hỗn hợp này nó nguội á, các bạn hãy cho vani vô thì vani của mình nó giữ được cái độ thơm lâu. Còn nước cốt còn nóng các bạn cho nó sẽ bay mùi nhanh lắm. Rồi, vậy là xong rồi đó. Sẽ cho hết hỗn hợp này vô trong cái hộp. Mình làm ngay thì nó hơi ấm, nó chưa có được đặc. Mình cho vào trong hộp, các bạn để vào tủ lạnh ngăn mát vài tiếng hoặc là qua 1 đêm rồi mình hãy làm. Tiếp theo thì phần nhân mình có khoai lang và khoai môn. Hai loại này các bạn sẽ cắt nhỏ, mình cho nước vào mình luộc. Luộc cho khoai chín mềm. Thì cái lượng này mình làm nhiều á. Nếu làm cho công thức này thì các bạn dùng hai loại khoảng 300g thôi. Phần đường thì phân nửa so với lượng khoai. Thêm chút muối nữa. Xay nhuyễn mịn xong rồi cho hết vô trong cái chảo, các bạn sẽ đem sên. Và mình cho thêm 2-3 muỗng canh dầu ăn nữa ha. Các bạn sên có dầu ăn thì nhân nó sẽ bóng mướt hơn. Sên chút cho nó sệt thì mình cho vào đây bột bánh in luôn. Cho vào từng muỗng, các bạn khuấy cho nó sệt. Với nửa ký khoai thì mình cho vào 2 muỗng canh. Khuấy từ từ cho nó sệt và nó mịn dẻo lại. Khi nhân quyện thành khói, dẻo mịn và không có chảy xệ. Đây cũng là cái cách xên nhân chung cho tất cả các loại bánh luôn. Bánh in, bánh bía, bánh trung thu. Vậy là được rồi, mình tắt bếp. Mình có phần đậu xanh đã hấp chín. Các bạn có thể nấu cũng được nữa. Miễn sao cho nó chín là được. Mình cho vào trong cối xay 1 lượng nhân là 1 lượng đường. Thêm chút muối. Mình sẽ cho ra trong cái chảo nè. Xay cho hỗn hợp mịn thì nhân của mình nó mới ngon. Cho thêm chút dầu ăn nữa để xên nhân. Tương tự giống như nhân khoai môn vậy đó. Các bạn cũng phải cho dầu ăn vô. Xên cho nó sệt thì mình cho bột bánh in hoặc là bột nếp chín. Mình cho từng muỗng thôi nha. Với cái lượng này thì các bạn dùng 100g đậu xanh là vừa. Xên cho nó sệt dẻo lại và nhân nó quyện thành khói. Rồi mình sẽ tắt bếp. Nhân đã nguội, bây giờ mình sẽ chia nhân nha. Mỗi một viên nhân là 50g. Một bánh là 150g. Nhân khoai môn cũng vậy luôn ha. Mình cũng chia rồi cái mình đè hơi dẹp xuống để cho nó vô cái bánh in nó đẹp á. Đây là cái hỗn hợp nước cốt dừa đường nè. Mình để tủ lạnh qua được 1 đêm á. Bột bánh in thì các bạn tìm mua trong những chỗ bán bột làm bánh là có. Hỗn hợp nước dừa nó sẽ sệt vậy nè. Thì bánh của mình nó xốp, nó mềm ngon lắm.
Mình sẽ dùng cái cách đầu tiên là cho vào trong cối để xay. Sẽ cho vào đây 5 muỗng canh bột bánh in. Bột bánh in thì nó thơm hơn cái loại bột bánh dẻo, thì các bạn tùy chọn nha. Xay bằng cối thì nó sẽ nhanh hơn. Với 5 muỗng canh bột bánh in thì các bạn cho vào trong cối này 2 muỗng canh nước cốt dừa đường. Mình dùng là muỗng canh đầy luôn nha. Xay cho nó có độ ẩm là được à. Các bạn sờ tay vào mình thấy nó kết dính là được. Cái khuôn này mình dùng là 150g đến 180g. Nếu các bạn thích bánh vung lên thì mình cho bột nhiều hơn, đè nén cho nó chặt xuống. Sẽ cho phần nhân vào giữa, đè xuống nha. Cuối cùng là một lớp bột bánh in lên trên. Phần bột này các bạn nhớ mình làm phải tơi xốp thì bánh nó mới mềm. Còn mà các bạn làm mà nó hơi bị nhão quá là bánh in ra cứng lắm nha, không có ngon đâu. Cho nó dẻ. Rồi mình sẽ in, ấn xuống rồi dỡ lên. Vậy là có được bánh in rồi đó. Và cách thứ hai thì mình làm bằng tay không cần máy. Cho vào đây 1 muỗng canh nước đường cốt dừa, 2 muỗng canh bột bánh in. Thì tỷ lệ thích hợp là 2 bột 1 nước. Còn đối với bánh dẻo là 2 nước 1 bột. Mình sẽ chà sát nha, vừa trộn là vừa chà liền, không thôi là nó bị cứng. Chà cho nó tơi xốp xong rồi mình sẽ cho vào trong khuôn. Cũng tương tự, mình cũng cho phần nhân vào giữa. Rồi phần bột các bạn cho lên trên. Làm cái bước này thì mình làm đến đâu mình in bánh đến đó. Thì bánh không có bị chai. Ngon ha. Còn làm bằng cái cối xay thì các bạn đậy kín lại thì mình dùng được 2 bánh một lần. Tương tự thì mình có thêm cái khuôn 50g, chia đều ra. Với nhân là 20 và phần bột là 30. Bột mà các bạn đánh ở trong cái cối vậy nè, đậy kín lại thì mình dùng được nó nhiều quá, nó tơi xốp thì nó ngon. Mình để được 2-3 bánh. Nhìn đẹp quá ha, trắng bóc à, mịn trơn luôn. Bánh in mình đã làm xong thì các bạn cứ để yên vậy qua một đêm cho bánh nó mềm ra. Đây là phần bánh mình đã để được 1 ngày 1 đêm mình nè. Hôm qua mình làm xong là buổi trưa thì hôm nay cũng là buổi trưa, mình sẽ quay cho các bạn xem. Bánh mềm xốp. Thì mình để bên ngoài không khí thì sẽ giúp cho cái bánh của mình nó mềm hơn và nó xốp ngon. Nếu mà làm kiểu truyền thống mà làm nhiều thì người ta còn đem ra phơi sương nữa đó. Còn các bạn làm mà mình ăn liền đó là nó sẽ hơi khô nha. Bánh rất là ngon luôn các bạn. Bẻ ra nó có độ xốp nè, tơi, không hề bị rớt bột ra nè ha, mà cũng không hề bị bể bánh nè. Và không có bị cứng nữa. Hai cách làm bánh in này các bạn có thể lựa chọn. Nếu mình làm bằng tay, mình chà thì phải chà cho nhanh tay. Thì chà phần bột nào các bạn sẽ làm hết cái bánh đó nha, không thôi nó bị khô là sẽ chai bột. Với 2 loại nhân, vừa đơn giản vừa dễ làm cho dịp Tết Trung Thu này thì bây giờ mời các bạn mình cùng thực hiện cho gia đình thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nữa nha.